Sao Dũng thằng cướp người yêu mày ngày xưa phải không? Đi chặn nó thôi. Okay. Sao vậy bạn? Mày có nhớ tao không? Quen nhỉ? Ai bắt sáng nay? Ủa, người yêu mày tên gì? Mày cướp người yêu tao mà không nhớ tên hả? Có 10 người yêu, sao tao nhớ người yêu mày tên gì? Đồ. Mà sao tụi bay làm cái quái gì vậy? Em rất tốt thế nhưng đừng có quên xin cho dấu kia. Anh rất tiếc thế nhưng ta là người cô đơn.